Anh luôn mơ ước một lần cho giây phút ấy thật gần, để anh được nói với em. Em như tia nắng mặt trời, long lanh ánh mắt nụ cười, làm anh thấy yêu đời. Người ơi người có biết thế gian như ngừng quay trong giây phút này, là khi anh nói I love you. Mình cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có muốn vì sao. Quyền thề bên nhau dù đời qua mong sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn phong ba, ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn lối xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa. Anh luôn mơ ước một lần cho giây phút ấy thật gần, để anh được nói với em. Em như tia nắng mặt trời, long lanh ánh mắt nụ cười, làm anh thấy yêu đời. Người ơi người có biết thế gian như ngừng quay trong giây phút này, là khi anh nói I love you. Mình cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có muốn vì sao. Nguyện thề bên nhau dù đời qua mau sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn phong ba, ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn bước xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa. Anh luôn mơ ước một lần cho giây phút ấy thật gần, để anh được nói với em. Em như tia nắng mặt trời, long lanh ánh mắt nụ cười, làm anh thấy yêu đời. Người ơi người có biết thế gian như ngừng quay trong giây phút này, là khi anh nói I love you. Mình cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có muốn vì sao. Nguyện thề bên nhau dù đời qua mau sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn phong ba, ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn bước xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa. Mình cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có muốn vì sao. Nguyện thề bên nhau dù đời qua mau sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn phong ba, ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn bước xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa. Yeah.
mà đôi câu ơ đã vàng. Ở đây có bếp lửa hồng,
và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng hiệp thương. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh miệt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước thiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em nắng hương, sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Của bốn họ, hai gia đình và bạn bè xa gần của các cháu thân mến. Sở dĩ có một ngày hôm nay để cơ sở cho ngày mai để tổ chức việc hạnh phúc trăm năm cho các cháu phi cổ bất thành kim, gọi gia đình hoàng nhà trai chúng tôi có một cái lễ đến dẫn lễ đến để các cụ kính tổ, để tạo cái phản lệ cho các cháu, tạo cái điều kiện cho các cháu gọi là cái công việc ngày mai. Thế thì xin báo với các cụ là hôm nay được tôi giới thiệu là hôm nay có cụ mà thân sinh ra bác niệm cho tôi, thì hôm nay là cũng ra đây để trước hết là thăm sức khỏe các cụ, thì dân lễ kính tổ thì là được gặp tất cả con cô chú bác ông ngoại, thế rồi thì là được biết nhà thông gia giới thiệu các cụ biết vậy và vân vân nữa. Bây giờ là nếu mà những giới thiệu thì thực tế mà nói nó hết thời gian. Thế thì mong các cụ uống nước rồi thì là mong các cụ tiến lên để kính tổ. Chuẩn bị cho ngày mai là ngày hai gia đình và bốn họ chúng ta làm lễ thành hôn cho hai cháu. Thế hôm nay nhà trai có cơ trầu trước là đến thắp hương gia tiên, sau là dẫn lễ cưới cho các cháu. Vậy thay mặt cho gia đình nhà gái chúng tôi xin nhận lễ và xin mời những cái là ông Xuân chủ nhà những cái là vào nhận lễ và thắp hương để cho con trẻ những cái là thắp một tuần nhang thơm kính cáo gia tiên để gia tiên chứng giám. Sau đó thì nên là ta xuống bàn an tọa uống nước rồi đôi bên ta tiếp tục một cái là bàn công việc chính của ngày mai cho các cháu thì là được trọn vẹn. Với anh hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không,
tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo. Quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Đồng lòng, đồng lòng tác cạn biển đông. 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 Em ơi, hai vợ chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà, đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường tình yêu. Đồng lòng, đồng lòng tác cạn biển đông. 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 Bao năm sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà, đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường tình yêu. Đồng lòng, đồng lòng tác cạn biển đông. Đồng lòng, đồng lòng tác cạn biển đông. Đồng lòng, đồng lòng tác cạn biển đông. Đồng lòng, đồng lòng tác cạn biển đông.
mình trên áo anh không thèm chuối. Nửa đêm dù có ngủ vui, màu son rực rỡ ngọt mùi môi ai. Dễ thương là những sớm mai, tình hôn thức dậy thấy ngoài trời xanh. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Thank you.
say mấy ai thèm uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều một hai ba dỗ thật đều, này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay ta vui nhiều một hai ba dỗ thật đều, còn gì hơn ta nữa mình cùng cạn ly. Một đời ai chẳng say, bạn bè vui đó đây. Có anh và tôi với bao bạn thân, uống cho cạn nhé, vui tròn đêm nay. Hãy cùng nâng ly chúc cho hạnh phúc ngày mai, hãy cùng nâng ly chúc cho đời vẫn còn say. Đêm nay anh em nhiều một hai ba dỗ thật đều, đường về không xa lắm còn sợ gì mà không. Say mấy ai thèm uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều một hai ba dỗ thật đều, này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay ta vui nhiều một hai ba dỗ thật đều, còn gì hơn ta nữa mình cùng can ly bạn ơi. Không say không về, nhất định không say đừng về. Không say là không về, uống mà không say là đừng về. Một đời ai chẳng say, bạn bè vui đó đây. Có anh và tôi với bao bạn thân, uống cho cạn nhé, vui tròn đêm nay. Hãy cùng nâng ly chúc cho hạnh phúc ngày mai, nâng ly chúc cho đời vẫn còn say. Đêm nay anh em nhiều một hai ba dỗ thật đều, đường về không xa lắm còn sợ gì mà không say. Đêm nay anh em nhiều một hai ba dỗ thật đều, đường về không xa lắm còn sợ gì mà không say. Đêm nay anh em nhiều một hai ba dỗ thật đều, đường về không xa lắm còn sợ gì mà không. Hãy đến mua
xuân về. Hãy đến mua, hãy đến mua, hãy đến mua, hãy đến mua. Nào mình cùng vui lòng say, nào mình cùng đến với nhau, nào mình cùng vui lòng say, nào mình cùng đến với nhau. Kỳ em xinh tươi hay đến xanh bướm tình nay mà nở hoa cả. Nào vui lên đi ta hát khúc hát nơi ánh đèn màu dịu dàng. Lòng say đêm nay không tiếc nuối tìm về cuộc tình bình yên. Chờ chi em mời ta bên nhau bao ngất ngây. Người yêu bên tôi xin chờ bối rồi tình này nguyên thế vì em. Tìm chi xa xôi dù hết bóng tôi mơ đến cuộc đời thật hồng. Cùng gieo ca vang bao sắc hồng. Và cuối cùng trong buổi hôm nay đã trở lại với tình cảm của gia đình Hòa Nhạc Trai để cùng nhau chung vui hưởng và chúc phúc trong giây phút rẻ trong buổi tối nay, đặc biệt lễ thành hôn vào trưa ngày mai. Mỗi khi có chim én khi gánh trang mình trên bầu trời của tổ quốc, hoa nở trắng cành báo hiệu vui sang, đất nước trồng màu xanh, mùa hạnh phúc lại vui nở nở, hoa cứ nở đón mùa thu tới, cùng là một cưới của đôi ta, cho cánh chim bay trên khắp dải ngân hà, chưa chim nở bay về cùng tổ ấm. Kính thưa quý vị đại đại diện cho đảng đoàn chính quyền địa phương xã Phước Thành, kính thưa quý cô bà cô chị các bác cùng bạn trẻ năm nước gần xa, trân trọng và kính mến. Hạ qua thu đã về sang, xa xa cúc đá nở vàng dưới hiên, thu về anh mới bên em, tôi hạnh phúc bên cạnh nở hoa. Thật vậy thu đã về rồi, thu về trên khắp buôn làng, trong và nàng sánh bước bên nhau, thu về chào hẹn gặp câu, trà xanh của phúc đầu ngày tỏa hương. Ngồi tiên cho phép tôi thay mặt tổ chức, xin hỏi trai cùng chú già tiến ngày cưới được trân trọng kính chuyển tới toàn thể quý vị đại biểu, các cụ các bà cô chỉ cho bác cùng bạn trẻ nam nữ gần xa một lời chào trân trọng, lời kính chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành nhất. Tôi nói cho chẳng và kính mến, chắc rằng quý bà con cô chỉ cho bác cùng bạn trẻ gần xa đã biết, nếu một người ta không có tình yêu thì khác gì cây xanh vắng nắng mặt trời. Tình yêu là nguồn muôn thuở, nuôi tới một chân trời mới, một cuộc sống tràn đầy hạnh phúc. Khi có thấp nhiệt đám của hai bạn trẻ có những buổi hoàng hôn, mời chúng ta bất thiết sân vàng ngọc đình trở về với mến của quê hương, trở lại với tình cảm của gia đình nói chung và hạnh phúc trong năm của hai bạn trẻ năng và cùng nói riêng, với thúc nước trẻ xanh thân vụ của quê nhà hút đứa lá thơm đền đà tình cảm mà trai của ta lấy gái huyện bên khúc nào như thể lá sâu quan tầm. Thưa quý vị và quý mến, đúng là anh như tìm em ở nơi đâu mang chiếc vòng cầu hôn về miền đất lạ. Giọt nắng đất thèm vươn lên sau nằm lá, đứng cứ lòng mình sau xuống đông quân. Khi nằm mới từng đầu xa xít trong lòng, anh lại nhớ về em một thời hoa đỏ đôi đầu. Bà chú, chúc mừng chú già, chúc mừng ngày cưới. Xin cảm ơn rất nhiều. Đã trở lại với tình cảm của gia đình nhà trai để cùng nhau chung vui và chúc phúc cho dâu và chú già. Buổi tối nay xin cảm ơn rất nhiều. Dưới đang thu cái lúa chín vàng đang bước vào mùa thu hoạch và trời thu này hai họ bạn tuổi đoàn viên đôi bạn trẻ năng động tình yêu nhau như ngọn lửa mới nhen. Những cái hiệu gặp gió bay trên bầu trời thu tháng 8 từ dòng sữa mẹ nuôi hai bạn trẻ khôn lớn. Để chúng hôm nay thực sự bước vào đời, bố mẹ nhìn nhau không nói lời, bố mẹ nụ cười cũng là tất cả. Kính thưa quý vị đại biểu, đại diện cho đảng đoàn, chính quyền địa phương,
Kính thưa quý ông bà, thân các bác cùng bạn già gần xa, trân trọng và kính mến. Hà qua thu đã vội sang, xa xa phúc đá nở vàng dưới hiên. Thu về anh đến bên em, tình hình phúc đâm cảnh nở hoa. Thật vậy thu đã về rồi, thu về trên khắp thôn làng, tranh và nàng bước bên nhau. Thu về cầu hẹn gặp câu, trà xanh dầu thuốc đầy ngày tuấn năm ngày cưới. Được trân trọng kính chuyển tới toàn thể quý vị đại biểu, các cụ các bà, các bác anh chị, các bạn chúng ta, một lời chào trân trọng, lời kính chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành nhất. Tôi lấy trân trọng và kính mến, đúng là chung cánh lan tin mừng hạnh phúc, khóe cười tắm nắng chúc tương lai, nhà xuân mọc chúc bay, càng sống bẻ càng dài tình sông, năng độc quỳnh nên vợ nên chồng, thủy cho nó mặt đồng trăm năm, cũng là đời chân dòng sáng tỏ, hai bạn trẻ gặp nhau tại khóm trúc bên làng, gió nhà nhà thổi mà trăng vàng lên cao. Em ơi, làm anh thì nhớ sâu sao, cả bố nên nói thế nào được đây, nhìn thì đắm, ngắm thì say, gấp vỏ cũng say vì tình và thèm thùng. Nó nói với Quỳnh rằng, em ơi, biết em biết từ lâu, biết mới tỏ với câu chung tình, rằng hồ không sen, hồ kia phẳng lặng, sen không hồ, sen sống làm sao, như thế ai đắp mà cao, sen khi biển nọ, ai đào mà sâu, giờ đến với thế nào cả, năng và Quỳnh không thấy được bằng thơ, mà không để năm trở là đây, với mừng đám cuối hôm nay, bà con cô bác xin bày tại gia, hương cả khói thuốc vườn bên hoa, cho bà trẻ nhập đôi vợ chồng và chúng tôi tình chồng tôi bố, chúc mừng hương và chúc mừng đến một thuở cha bà trẻ tiến anh và như thường cho một đám anh được phép bắt đầu. Xin được chưa các bạn có thể quý vị đại biểu, các cụ các bà, các bác anh chị các bạn chúng ta cùng nhau xây chầu hết nước và chuẩn bị thực hưởng nguồn vương phước cho năm của hai bạn trẻ trong buổi tối nay. Tôi đến cho là một tiếng đường la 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 buồn thuyền ra khơi nghe trong bạn tình ca hoa mơ miền đông thân nuôi thiếu sấm đang quan xe và môi ta lao động của người thợ mò ở vùng tháng có khí thế chi non cách mang lịch sử nghe tha thiết trong tâm hồn ta mò vào ca cũng là chiến sĩ trong đoàn năm xưa nay đã thành sư đoàn. Còn nếu con ơi, trong tình yêu mình có một tấm lòng dành cho em người mãi yêu quý vô cùng. Cùng tháng thân ơi, trên đường đi ngày mai chiếc bố đơn cùng vì quân thù lũng xem đến nơi đây sống trong tay. Anh cùng em sẽ chung một chuyến hào mỗi khi tan ca. Anh cùng em lại đi thêm một chiến công. La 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 dân trong làng ra nghỉ chưa hè, làm mà kia ai hát tôn về. Ôi nghe lành nghe, ai nghe trong nắng chiều vàng nghe, màu hồ treo bao
thương em nào nhỉ? Mẹ hỏi hoa cầu, hoa cầu mưa rằng mưa, hoa cầu gió bay. Về tới đâu là con chim sóc nó vang rộn ràng. Qua đi cầu tre bói con thê thắp hương tân vui. Bao năm qua chắc nhớ đường xa xôi đường buồn bao. Ôi kỷ niệm yêu mãi tranh nở tỏa khói nam chiều. Chưa buồn nhưng bận mờ. Về tới đâu là con chim sóc nó vang rộn ràng. Qua chỉ cầu tre bói con thê thắp hương tân vui. Bao năm qua chắc nhớ đường xa xôi đường buồn bao. Ôi kỷ niệm yêu mãi tranh nở tỏa khói nam chiều. Yêu em như sóng biển chiều hôm đã trao anh dạt dào bao kỷ niệm như vầng trăng sáng tỏ giữa phơi xa như hàng dương gió reo suốt buồn mùa. Em yêu anh như yêu bờ cát trắng lòng nó khi mùa bão qua đây. Em yêu anh em thương anh vất vả giận thì giận mà thương cũng thật nhiều. Ngoài khơi xa đang có gì đợi anh lúc phong ba biển đông sóng gầm gào. Em chờ anh thức tròn suốt cánh thâu như hàng dương có theo chút cùng mùa. Điều lắm đó đừng đi xa như loài cá lang thang. Em yêu anh em thương anh vân vả. Các bạn tài Đức Năng ở Đức Nam và hát Chúc Phúc Cô Dâu và Chú Già với một sáng tác của nghệ sĩ Trần Lâm Cường. Thất động giữa nụ cười tươi xinh, miếng trầu quan họ trao tình. Ước gì rót đầu trầu nay, đấy có được áo may phương câu gấp đàm hương nhớ với đầu tương tư. Quân ngân hôm nay lễ cưới, để ngày mai cho hạnh phúc thắm tươi. Đôi bé là nụ cười, tương lai hạnh phúc một đời nở hoa. Phan Lê Khúc Tình Ca chúc hai bạn trẻ một nhà thủy chung. Và bạn trước xin được trân trọng giới thiệu dòng ca trẻ bạn gái Thu Huyền sẽ chúc phúc Chú Dâu và Chú Già trong buổi tối nay. Xin làm thư siêu cho bạn gái. Về hôm trường cưới hôm nay để chúc mừng hạnh phúc cho hai em. Lời đầu tiên Thu Huyền xin phép được gửi lời chào và lời kính chúc sức khỏe tới toàn thể các quý vị đại biểu. Chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Bài hát ngay sau đây xin được gửi tới, được mang tên Như Khúc Tình Ca, sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Ngọc Thiện. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Thôi em ngày nào dù đón bông trưa làm chiếc áo bạc màu đôi mắt sáng long lanh nụ cười phụ nữ nhóm nhăn hàng mi dấu trên vai gió ơi có mang theo những yêu thương tìm thấy trong tôi bên em cùng gốc hương hoa để cho tôi nghe một thoáng bôi rối như cánh em tôi đi tìm xuân tìm đến nông trường đầy nắng gió bụi mờ tôi sẽ hóa cơn mưa đầu mùa để thấy em về bên lá thank you.
đôi mắt sáng không ngăn được cười nhắm nhìn anh đi đâu cùng với Thu Hiền về thăm quê em. Xin mời quý vị cho Thu Hiền và anh chịu một tràng vỗ tay. Và xin mời rất cảm ơn quý đại biểu hoa văn về ngàn đất chúng ta. Và trước hết là rất cảm ơn một giọng hát của nữ ca sĩ Thu Hiền mà đã rất là nhiều năm trên sàn diễn, mà thực sự đã nói là hôm nay là mừng cho hai em đây. Thu Hiền có giọng hát hay rất dài, mà Thu Hiền cũng đã có giọng hát tài, rồi chồng đàn vợ hát rất dài và rất hay. Hôm nay là được Thu Hiền gọi là gọi Ngọc Trừ lên góp vui chương trình văn nghệ với bài hát được mang tên Mày Em Về Thăm Quê Anh. Em ơi hãy đến thăm anh Thái tắm đường đồng châu chiều nghe sóng xa từ tiếng sao xiêu nghe dòng họ tiếng ca yêu em tha thiết hãy đừng ơi thay nhiều anh ơi hãy đến thăm quê hương em Thái Bình những cánh đồng Oh,
bay muôn nơi, trôi dạt theo cơn sóng khơi, đến đây cùng nhau sánh đôi tuyệt vời. Nồng nàn bên nhau trong đêm pháo hoa, ta mê say thiết tha, thế gian nhạt nhòa. Gió đưa tình yêu đi phương xa, ta hồn nhiên như lá hoa, ước mơ cùng phiêu lãng khắp giang hà. Một đời ta vui trong trời mây, không lìa xa nhau phút giây. Thật dối gian anh yêu phiền mà vội bước ra đi thật xa. Thế gian này nhiều gian dối, anh không muốn cho em đau lòng mà anh đã lãng quên tình em ấm lòng cho bước chân lạc lầm. Ngày mai sẽ chỉ hai ngã đường, anh dối gian em yêu tình mà vội bước ra đi thật xa. Thế gian này nhiều gian dối, anh không muốn cho em đau lòng mà anh đã lãng quên tình em ấm lòng cho bước chân lạc lầm. Thật lòng anh không mong dối lừa, anh chỉ muốn yêu em suốt đời. Chốn dương trần một kiếp người, mộng mơ sẽ đưa ai về đâu. Thật lòng anh mong em ấm lòng, dù nơi ấy em vui với người. Ở nơi này anh khóc thầm từng đêm bước lang thang mình à. Hoàng que trong gió vòng về, thì ra tiếng hát người quê hương mình. Ngày mai hát mặt trà, xin gia đình bạn trai Tuấn Nhâm cuốn hát xuống vui. Chúc mừng tình nghĩa bạn đồng và sau mừng tình nghĩa vợ chồng thủy chung. Bạn trích trong tổng giới thiệu giao ca, bạn trai Tuấn Nhâm sẽ hát chúc phúc đôi giờ và chú rể trong buổi tối hôm nay. Xin mời giọng ca Tuấn Nhâm. Từng đêm khi màn sương buông xuống trên thanh thang bao nhiêu nẻo đường, anh ngồi đây nhớ em nhiều và thầm mong một ngày rực rỡ tình yêu. Anh chờ em như lúc xưa, như bây giờ và chờ đợi mãi sau. Cho dù mưa giông, cho dù nắng cháy, anh vẫn chờ. Những tiếc người rồi vang cung trời, rồi lúc dối hận em lặng im không nói. Những tháng ngày hồn nhiên nô đùa, tuổi thơ tuyệt vời người ơi. Chiếc lá vàng nhẹ rơi cung đàn, rồi những nốt nhạc trong bài ca anh hát. Hát mơ đời ngày vui bên người, để con tim nghe tiếng ca. Lòng anh cho yêu em lâu rồi mà chưa dám nói câu yêu người. Sợ tình mong manh xoay mờ màu xanh, đành cầm đi em đâu hay tình anh. Mùa xuân đến bên em tươi cười, thả mà tung nắng mai yêu đời. Mùa thu đi qua nói gì cùng em, mùa đông đến anh lơ ngơ từng đêm. Ngày xưa đã cho anh hy vọng, buồn mà em yêu anh đôi lòng. Cuộc đời cho ta qua nhiều ngày vui, cần chỉ nói những lời đầu môi phải không em.
nội. Năm tay nhau trên đường cùng tăng vui ca ngày tháng, dấu chân xưa thì lại đôi ta yêu nhau ngày ấy. Tóc em xanh vì anh, mắt anh vui vì em, chung bước vì yêu. Biết ra nhiều mà giờ đôi khi anh ấy lạc lối, do đường quay về cùng em trong đêm thì tôi. Mắt mới chưa hoàn hầu, chưa thôi lại buồn bay, bay xa tầm ta. Yêu dù là xa, yêu anh xin được yêu. Xa dù thật xa, nếu đôi ta yêu nhau thật sâu, một mình chung không xa cách, đôi mình cùng yêu nhau mãi. Thôi em, vì tình yêu anh sẽ rồi em sẽ vòng tay và thứ cho anh ngày ấy. Nơi đây mình anh chỉ mong em như chim lạc lối, ngày giờ đơn giản mưa trong lòng, lòng ta cũng vừa sao chưa hết nỗi buồn. Người ta vất vả mà vì yêu bác, chúc phúc cô dâu và chú già trong ngày buổi tối hôm nay. À, thưa các bạn, cái mến huấn là vui từ huấn họ vui gia, quanh vui chị vui bà vui ông, chuyện vui dưới biển trên đồng, như thế thì kể một dòng về vui, vui duyên hai mặt trẻ đẹp đôi sau đây. Chú Xuân Khỏa xin cũng có vui mấy lời. Thưa thật trong hôm nay, ban là trước xin trân trọng giới thiệu dòng ca của chú Xuân Khỏa sẽ rất chúc phúc cho hai cháu trong buổi tối nay. Xin mời dòng ca chú Xuân Khỏa và xin cảm ơn rất nhiều và xin tất cả quý vị đặc biệt các bạn trẻ ra một tràng pháo tay cổ vũ dòng ca ngoài 50 tuổi của chú Xuân Khỏa. Vâng. À, hôm nay rất vinh dự là
sang người yêu của em đừng
tìm chẳng ra trong đám đông như người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi. Hoàng tử của em. Hãy đầu tiên, mà xin được trân trọng kính mời nhà chụp ảnh cũng như nhà nhiếp ảnh gia, chúng ta hãy chụp lại, quay lại những kiểu ảnh và ghi lại hình những đẹp nhất buổi trưa ngày hôm nay. Và xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị anh chị, chúng ta hãy ngước mắt lên trực kính của sân nhà gà chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Và trong buổi trưa ngày hôm nay với tình cảm đặc biệt này, cũng như cô dâu trong buổi trưa ngày hôm nay đây, cùng với gia đình chính thức trong buổi trưa ngày hôm nay một lần nữa ra mắt tứ thân và ra mắt phù mẫu và ra mắt toàn thể quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay. Và xin quý vị chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay hãy dành một tràng pháo tay thật động nhiệt để cổ vũ cho đôi bạn trẻ. Và xin được chúc lành cảm ơn thời gian và tìm hiểu hạnh phúc cho năm của gia đình. Thì giờ phút đây, giờ phút hạnh phúc nhất của gia đình nhà trai chính là mẹ của mình. Em xin được trân trọng kính mời quý vị chúng ta. Và giờ phút của gia đình nhà trai, cho phép ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng một giới thiệu một vị đại biểu đại diện của gia đình nhà trai có cơ dầu. Chào cho cũng như báo cáo tổ tiên với hai bên bốn họ trong buổi trưa ngày hôm nay. Và xin được trân trọng kính mời một bác đại biểu cũng như một vị đại diện cho gia đình nhà trai có cơ dâu cũng là xin dâu. Xin được trân trọng kính mời.
phút giây thì trên đôi môi của hai bà mẹ. Tôi xin được dang rộng vòng tay, xin được nhiệt liệt chào đón sự hiện diện có mặt của quý vị anh chị đã có mặt tại vòng chào phòng khởi của gia đình họ nhà gái chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Và lời lời cho gia đình cũng như lời cho cô dâu và chú rể, xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến toàn thể cô bác anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị đại biểu, thưa cô bác anh chị và các bạn, chúng ta trân trọng và kính mến, thật đúng là yêu nhau phải giữ lấy đời nhau. Và năm chờ tháng đây cũng sẽ là ngày hôm nay đây. Vừa phong trào phong khí của gia đình họ nhà gái trong buổi trưa ngày hôm nay, một lần nữa xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị anh chị chúng ta hãy tự nhiên xây chầu uống nước thuốc và giờ phút hạnh phúc nhất trong năm của gia đình cho phép ban tổ chức chúng tôi cũng như đỡ lời cho gia đình và ngày về phúc cho năm của hai con mẹ của cô dâu có món quà kỷ niệm để trao cho các con trong buổi trưa ngày hôm nay đây. Vâng, trước khi con gái trở về gia đình nhà trai để làm lễ chúc phúc cũng như để một ngày phúc cho năm cho gia đình, cho phép ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu bố mẹ của cô dâu có món quà kỷ niệm để trao cho con trong buổi trưa ngày hôm nay. Và xin được trân trọng kính mời. Xin được trân trọng kính mời hai em hãy đứng dậy đón nhận món quà ý nghĩa mà bố mẹ trao cho. Trong tay chiếc nhân sinh hết diện đời ta, đời ta chúng chung cho hai người chỉ sẵn người suốt cuộc đời, gặp bên nhau như cao mây trời.
xin được giao cho các bạn ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị đại biểu, thưa các bác anh chị và các bạn, chúng ta trân trọng một kính mến. Vâng, là tình yêu hạnh phúc của hai bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Gia đình cũng như những người làm chương trình Nhịp Cầu Hạnh Phúc được trở về và xe duyên kết tình cho các bạn trẻ đời trăm năm hạnh phúc. Và xin được chân thành cảm ơn những tràng pháo vỗ tay của quý vị để chúc mừng hạnh phúc cho năm cho các bạn trẻ. Chúng ta kính thưa em, không phải bởi vì em có sắc, hay dáng hình em bay bổng diệu kỳ, hay đôi mắt em như ngọc lưu ly, hay đôi môi em như màu hoa phượng đỏ. Không, không phải thế. Đang yêu Quỳnh bởi em là một cô gái hôm sớm chuyên cần chẳng quản ngày gian nan. Và tâm hồn em luôn trẻ mãi với thời gian, rất mộc mạc đơn sơ mà sâu lắng. Không riêng anh mà bà con cô bác họ hàng nhà anh cũng đều hết mực quý em. Và chỉ mong sao chọn ngày lành tháng tốt, và chỉ mong sao chọn giờ tốt tháng ngày nhớ mong. Mà đôi ta chung một tâm hồn, tim chung nhịp đập cối chung má kề. Và chọn đời ta vẫn chung câu, đã yêu nhau thì phải thương nhau chọn đời. Và kính thưa quý vị đại biểu tân khách, thưa các bác anh chị và mặt chúng ta trân trọng và kính mến, trong ngày vui hạnh phúc cho năm của gia đình, cho phép ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu một vị đại biểu đại diện cho gia đình họ nhà gái có những đôi lời muốn phát biểu cũng như là trao dâu. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ, kính thưa các ông, các bà, các vị quý khách xa gần và gia đình và của hai cháu. Trước khi vào có đôi lời phát biểu trước ngày vui hạnh phúc của hai cháu, thưa các cụ, thưa các ông, các bà, thưa các quý vị, cháu mình và cháu ăn gặp nhau được sự ưu ái và chiều chuộng của bố mẹ đôi bên đã tạo điều kiện cho hai cháu có thời gian đi lại nhiều lần gặp gỡ tìm hiểu. Đến hôm nay các cháu đã chín mùi, ngày đêm mong đợi bố mẹ đôi bên cùng họ mạc. Gia đình hai bên chọn được ngày lành giờ tốt làm lễ thành hôn cho hai cháu lên vợ lên chồng đẹp duyên đẹp phận. Hôm nay ngày 19 tháng 9 năm Giáp Ngọ, được sự cho phép của chính quyền cơ sở hai nơi xã Quỳnh Hội và xã Phúc Thành cho phép bốn họ và hai gia đình chúng tôi chọn ngày hôm nay là ngày tốt để làm lễ thành hôn cho các cháu. Thực là hạnh phúc non sông, hạnh phúc nhà, thấm tình con trẻ, mẹ, cha và ông bà vui lòng. Thay mặt cho gia đình nhà gái, tôi xin trao cháu Quỳnh nhà tôi cho gia đình và họ nhà trai đón cháu về làm dâu con gia đình và làm lễ thành hôn cho hai cháu tại gia đình. Tôi thì trăm năm cũng từ đây, tình ân nghĩa trọng chúng tôi xin được gửi trao trọn trọn phần. Trước khi nhường lời, xin chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà, các vị quý khách xa gần đã về mừng cho hai gia đình chúng tôi và chúc phúc cho hai cháu. Tới đây đến giờ tốt, gia đình đã quy định họ nhà trai phát biểu xin dâu, thì thay mặt gia đình nhà gái tôi xin kính mời các cụ, các ông, các bà, các vị quý khách xa gần của gia đình và cháu Quỳnh kết hợp với họ nhà trai ta đưa cháu về tại gia đình nhà trai làm dâu con gia đình và làm lễ thành hôn cho cháu được đúng giờ. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn những lời phát biểu của viên đại biểu đại diện cho gia đình họ nhà gái trong buổi trưa ngày hôm nay. Và rất cảm ơn sự hiện diện có mặt của quý vị anh chị, bà con cô bác trong xóm và làng. Vâng, kính thưa quý vị đại biểu, thưa các bác anh chị và bạn, chúng ta trân trọng và kính mến. Và một lần nữa chúng tôi xin được trân trọng kính mời một bác đại biểu đại diện cho gia đình và nhà trai có đôi lời xin dâu cũng là giờ đẹp, giờ thanh lang hoàng đạo của gia đình. Và xin được trân trọng kính mời bác. Kính thưa các vị đại biểu đại diện cho đảng và chính quyền Quỳnh Phụ và Vũ Thư, kính thưa các cụ, các ông, các bà, thân nhân, cậu, cô, dì, chú, bác, nội ngoại của bốn họ, hai gia đình và bạn bè xa gần của các cháu thân yêu quý của chính quyền và đoàn thể, được sự đồng ý và giúp đỡ của bạn bè xa gần, gia đình họ nhà trai chúng tôi kết hợp với gia đình họ nhà gái tổ chức lễ thành hôn cho các cháu. Trên giờ phút này đã đến giờ chúng tôi theo quy định là đón dâu về họ nhà trai để làm lễ thành hôn cho các cháu đúng giờ. Xin gửi tới các vị đại biểu một lời chào mạnh khỏe và xin mời tất cả các quý vị cùng
các cụ, các ông, các bà cùng gia đình, họ nhà trai chúng tôi xin đưa dâu về bên Vũ Sư để tổ chức cho thêm phần long trọng. Thế cuối cùng xin có một lời cảm ơn. Vâng, và kính thưa quý vị đại biểu, thưa các bác anh chị và bạn, chúng ta trân trọng và kính mến. Và thật đúng là trăm năm chọn lấy một ngày, và một ngày chọn lấy một giờ, và giờ đẹp nhất là giờ ngày hôm nay đây, giờ thanh năm hoàng đạo của hai bên gia đình chúng ta đến. Và xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị anh chị chúng ta hãy đứng dậy cùng với các đạo của gia đình để lễ tương quy trong buổi chương ngày đây. Và xin được trân trọng cảm ơn nhiều. Mùa xuân cho em cho người, từng đàn chim đến hót vang tiếng ca tung bừng trên lá. Đi bên anh mùa xuân, đêm long lanh giọt sương ướt môi em xuân nồng. Ngồi bên hiên vắng lắng nghe mùa xuân đang về khắp trời, tình yêu lên tiếng khát khao giấc mơ xuân về trên gối. Mùa xuân đêm lung linh tình yêu, thắp thêm ước mơ cho tình yêu tuyệt vời. Mùa xuân đang đến bên những lời yêu thương, hồng tươi lá hoa đón nắng mai tràn hòa. Từng lời em hát đem ước vọng bay xa. Hãy lắng nghe xuân
cười đang cười về trên đường quê. Cô dâu đội má hồng về nhà chồng, tung bay xa pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trời, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nam đồ chán chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thân là hiền, trao bông tai nhận cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đội má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, chú rể và cô dâu được cưới để làm thủ tục thắp lễ nhà tiên. Hẹn em bạn trẻ ra trước hôn được cưới để trình diện quân hợp quý vị đại biểu, cô chị bác cùng bạn trẻ gần xa. Xin trân trọng kính mời chú rể và cô dâu đứng dậy, chúng ta cùng cúi chào quý vị đại biểu, cô chị bác cùng bạn trẻ gần xa. Và chúng ta lấy lòng bạn trẻ rất là nhiệt nhất để chúc phúc cô dâu và chú rể trong lễ cưới buổi trưa nay. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều những chàng hello nhà nhất và tất cả quý vị, các anh chị, các bạn và đây cổ vũ, động viên và chúc phúc cho cô dâu và chú rể cho lễ cưới buổi trưa hôm nay. Thân yêu trân trọng và kính mến, hôm nay phấn khởi hân hoan, trong bầu không khí ngập tràn niềm vui, xôn xao rộn rã lòng người, gió đưa chim hót trao lời uyên ương. Những ngày nào buổi đầu gặp gỡ, bên lề đường với nhà ta, kính thưa quý vị đại biểu, đại diện cho đảng đoàn chính địa phương xã Phúc Thành và xã Quỳnh Hội. Thưa cùng các bà, quý sĩ bác cùng bạn trẻ gần xa, trân trọng và kính mến. Đúng là hạ qua, thu đã vội sang, xa xa cúc đã nở vàng dưới hiên. Thu về anh đến bên em, hai bà nàng sánh bước bên nhau. Thu về chồng hẹn gặp cao, trả sách cuộc thuốc đầy ngày tỏa hương. Hôm nay được sự trí của chính quyền địa phương, được sự trí của hai bên gia đình, được sự tình đoàn thanh niên cơ sở, được chính quyền rất nhiều nhà trai cùng chú rể và cô dâu người cưới. Ban nhạc tuổi trẻ tình thắm duyên quê, rất vinh dự chào mừng ngày vương phúc trong năm của hai mặt gà Tiến Năng và Như Quỳnh đã thực hiện chương trình thờ mẫu huy chúc phúc cho cô dâu và chú rể cho lễ cưới buổi trưa hôm nay. Lời tiên thăm vào những ngày trước, xin đoàn trai cùng chú rể và cô dâu ngày cưới được trịnh trọng kính truyền tới toàn thể quý vị đại biểu, các cụ, các ông, các bà, cô dì cho bác cùng bạn trẻ nam nữ gần xa một lời chào trân trọng, lời kính chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành nhất. Thôi lên cho tầm và kính mến, đúng là mỗi cánh chim bay mang bao niềm thương nhớ, nhắn nhủ cùng người chúc hạnh phúc lứa đôi. Ngày hai bạn trẻ sánh đôi, như lần phẩm chúc mai một nhà, trai quê ta chúc hạnh phúc cho non thơ bạn trẻ. Tiết Lăng sẽ duyên với những cuộc hôm nay được phép bắt đầu.
thực tế của chiều nay. Và đến ngày hôm nay, luật pháp Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, luật hôn nhân và gia đình thực sự công nhận hai bạn trẻ Tiến Năng và Như Quỳnh nên sinh được vợ. Một lúc quà đấy nghĩa nhất trong ngày cưới của hai bạn trẻ hôm nay đó là hai bạn trẻ chào được trên đám cưới một cái vật thiêng liêng cao cả và trọng nhất trong cuộc đời mình. Xin lễ tái đầu một tràng hết nồng nhiệt nhất để chúc phúc cho dâu và chú rể cho lễ cưới của cho hôm nay. Em xin trọng đến lời của dâu chú rể làm cuộc chào đám cưới. Có bao giờ đẹp như hôm nay, non nước mây trời lòng ta mê say, sóng nước trùng dương dài theo bờ cát, những dải đào xa nằm nghe biển hát, theo những cánh chim bầu trời bao la, con sóng đung đưa. Vâng, xin lỗi một tràng pháo tay nữa, vâng. Một buổi cổ vũ động viên và tinh thần và chúc phúc tuổi già và tuổi trẻ. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều những chào mừng nhiệt nhất và tất cả quý vị. Em vào đây chúc phúc cô dâu và chú rể trong lễ cưới của chúng hôm nay. Tôi không uống mà say mơ màng, xin say cả thiếp đón chàng, say vì duyên mấy thiếp chàng cùng say. Phu thân hôm nay lễ cưới để ngày mai cho hạnh phúc thắm tươi. Chúc hai bạn trẻ một nhà thủy chung. Mở đầu cho lời nghệ chúc mừng tiệc mừng thuở cho hai bạn trẻ trong lễ cưới của chúng hôm nay. Xin mời quý vị đón nghe những tâm sự rẻ cho lễ cưới của chúng hôm nay. Xin chào kính mời giọng ca Thu Hiền. Trở về hôn trường cưới hôm nay để chúc mừng hạnh phúc cho hai em. Lời đầu tiên, tôi xin được gửi lời chào và lời kính chúc sức khỏe tới toàn thể các quý vị đại biểu. Chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Bài hát ngay sau đây xin được gửi tới là một sáng tác rất sôi động của nhạc sĩ Nguyễn Đức Trung, được mang tên Em Như Tia Nắng Mặt Trời. Xin mời quý vị cùng đồ một tràng pháo tay cho Thu Hiền. Cảm ơn rất nhiều. Sống say sáng tiếng tâm hồn nhiều da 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 hát yêu thương của tôi da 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 hỡi em thân yêu hát buồn rơi còn tiếng hát cao trong tim tháng ngày đeo mưa rơi lạnh thắm để mình nghe xót xa anh ơi có hay em mặt trời được tia nắng tươi lung linh ấm nồng khi cơn mưa vụt yêu đôi ta thắt cơn phong ba bão giông khuất lấp những đêm dài mặt trời luôn chiếu soi cho em tình yêu như khúc ca tình vòng tay trao hơi ấm rộn rã đôi khi mừng vui gặp gỡ trong nắng say tình dân ngập lối nắng lên và cây gió mưa và mưa là nơi tình thiêng tiếng chân vùi cúng nắm tay xa về cuộc trời tình yêu. Xin mời quý vị hãy nổ một tràng pháo tay ạ. Vâng, cảm ơn quý vị rất nhiều. Mời các bạn. Sáng sớm mây nắng chan hòa soi trong tim em mong xa xăm chưa nắng gọi người ngoài thêm thanh thang đang ca sánh tay nhau chân nhỏ thâu hương mênh mông xoa đi trong mơ. Ở về trôi qua trong bình yên không vấn vương lo văn buồn đến cô hát mênh mông lệch đây như máy bay đến cho em vui mỗi ngày cho đời em bao đắng và chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Cảm ơn rất nhiều. Vâng, xin cảm ơn Thuyền với liên khúc và tạ chúc cho cô dâu và chú rể vùng trời bình yên. Thưa đến chồng và kính mến, đầu làng có con chim xanh, ăn nó tóc mát đầu cành sâu ra, đường về bên ấy không xa,
như là mỗi cho ta một người 18 đôi mươi, một người vẻ đẹp vừa cơ như mình, để cho chúc sinh chúc mọc sân đình, em xin đứng một mình cũng xinh. Thôi lấy cho tặng bằng cái mến thương nhau trong ngày hôm nay. Bạn đến cho dòng giới thiệu dòng hát đến từ hòn đại gái, bạn trai Minh Phương sẽ chúc phúc thương dâu và chúc rẻ cho lớp cưới buổi hôm nay. Xin lời thương cho bạn trai Minh Phương. Dòng tình yêu là xa biến ai luôn chân thành. Trong tình yêu làm sao biết ai hay lừa dối, vì nay cứ yêu tình lên bối rối, trái tim từ niềm xa lối vượt qua gian số người ơi. Anh nhìn anh một trái hoa đương lưng lên tỏa sáng, anh nghe lòng ta khẽ khẽ cứ yên lặng qua đêm dài. Dù mãi phía trần luôn muôn nghìn kiếp vẫn yêu một mình em thương. Anh nhìn em trong đáy mắt em chiếu sáng, em nhìn anh một trái hoa bướm lung linh tỏa sáng. Muốn lời thế nhưng cần chỉ phải nói, hãy nghe lòng ta khẽ biết dài ôi chỉ cuốn lòng giữa hôm qua đến mai ngây ngơ đắm say vì ngọt đôi môi vì thời gian như đứng yên lòng qua biết dài ôi chỉ cuốn lòng giữa hôm qua đến mai ngây ngơ đắm say vì ngọt đôi cuốn lòng giữa hôm qua đến mai chúc phúc bao giờ và chú già cho lớp cưới buổi hôm nay có thể còn là tên vị ngọt đôi môi. Thôi lấy cho chồng bà kính mến, mẹ đâu phải của riêng anh mà mẹ là của chúng mình đấy thôi. Mẹ tuy không đẻ không nuôi mà em là mẹ suốt đời không quên. Mẹ cho đôi mắt để được ngắm nhìn anh, mẹ cho đôi môi hơn người dân khác họ, đôi bàn tay thon nhỏ ôm ấp cuộc đời anh với trái tim dịu hiền chia sẻ niềm vui khổ và các ngày gìn giữ để hôm nay cho anh. Và đến ngày hôm nay tình chồng vợ nghĩa đã vàng, nên cho các bầy họ hàng cảm thông gọi là trân trọng biết ơn. Xin mời các họ đại gái bác đứng lên tỏ bày. Và là trân trọng kính mời vị đại biểu đại diện cho trưởng đoàn đại biểu họ đại gái lên phát biểu ý kiến. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ, kính thưa các ông các bà, kính thưa các vị quý khách gần xa của hai gia đình và hai cháu. Trước khi vào có đôi lời phát biểu trước ngày vui hôn lễ của hai cháu Quỳnh và Năng, tôi xin trân trọng kính mời các cụ, các ông, các bà, các vị quý khách xa gần của bốn họ hai gia đình uống nước ăn trầu cùng với hai gia đình chúng tôi hòa vào ngày vui hạnh phúc của con trẻ. Thưa các cụ, thưa các ông, các bà, thưa các vị quý khách gần xa, mong bố mẹ đôi bên và họ Mạc chọn được ngày lành tháng tốt làm lễ thành hôn cho các cháu. Hôm nay ngày 19 tháng 9 năm Giáp Ngọ, giờ này là giờ hoàng đạo. Được sự cho phép của chính quyền cơ sở hai địa phương xã Quỳnh Hội huyện Quỳnh Phụ, xã Phúc Thành huyện Vũ Thư, cho phép bốn họ và hai gia đình chúng tôi làm lễ thành hôn cho hai cháu lên vợ lên chồng đẹp duyên đẹp phận. Giờ đây hai cháu tôi một nhà được chung một chúc mai, đèn khuya chung bóng vai kề bên vai, thực là hạnh phúc non sông hạnh phúc nhà, thấm tình con trẻ mẹ cha và ông bà vui lòng. Thưa các cụ, thưa các ông, các bà, tiếp đón phái đoàn họ nhà gái chúng tôi thay mặt cho
gia đình nhà gái, tôi xin chân thành cảm ơn. Và cũng là hôm nay tôi và đoàn đại biểu nhà gái đưa cháu Quỳnh về tại gia đình nhà ta, làm dâu con gia đình và làm cháu của các cụ, của ông, các bà. Xuất gia thì phải tòng phụ, nhập gia thì tùy tục. Cháu tôi hôm nay trở về chung sống với chồng, chung sống với bố, ăn nói và sinh hoạt hàng ngày có nhiều thường thân. Mong các cụ để cháu sớm được hòa nhập vào cuộc sống gia đình, cùng chung vai phát triển kinh tế gia đình ngày một phát triển theo đà xã hội hiện tại. Trong trai lão chúc các ông, các bà, các vị quý khách gần xa của bốn họ hai gia đình mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc, thành đạt trong cuộc sống hàng ngày. Chúc hai cháu tôi chọn chọn đời hạnh phúc, sớm sinh cháu trai đầu lòng. Và nhắc hai cháu tôi rằng vui duyên mới, các con no tròn chú hiếu, công mẹ cha giáo dưỡng hàng ngày. Một lần nữa xin chân thành được cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn là phát biểu của vị đại biểu đại diện cho trưởng đoàn đại biểu nhà gái. Đúng là cha mẹ thường lo cho con từ thuở mất đoạn lòng, tới khi dựng vợ gả chồng vẫn chết nỗi lo. Bây giờ là mấy câu tỉnh nghĩa là cách đây là 95 tuổi rồi. Đấy, thì bây giờ mới làm các bài thơ và con dâu gọi mẹ. Mẹ ơi, nay mẹ đã có cháu ngoại rồi, con dâu mới lấy mẹ thời rất vui. Mẹ cứ đi làm tỉnh đi thôi, lấy tiền tiết kiệm để rồi tiêu sau. Nhà ta có cái còn lâu, phụ này lại có con râu cái rồi. Mẹ cháu lúc nào cũng vui, việc làm không hết, chẳng chơi ngày nào. Tối về mẹ lại quét nhà, con cắm cơm điện lòng bà rất yên. Mẹ trông hai ảnh đầu tiên, con râu con rể đứng bên mẹ rồi. Đấy, bà con trong xóm đến chơi, mừng cho bốn cháu mọi người đều khen. Mẹ cháu đêm ngủ rất đêm, mong cho đến sáng đi luôn phù hộ. Năm nay lúa tốt được mùa, gia đình hạnh phúc, người người ấm no. Tôi xin hết rồi. Vâng, xin cảm ơn những bài thơ của cụ. Năm nay đã 95 tuổi rồi. Những bài thơ chúc phúc cho hai cháu rất là đầy ý nghĩa, món quà đầy ý nghĩa chúc phúc cho hai cháu tôi lễ cưới buổi trưa hôm nay. Và thay mặt trước xin được chúc cụ mạnh khỏe, trường thọ bình an và bách niên dây lão. Thưa lễ trân trọng và khai bến, hạnh phúc kết hoa trong nắng, quyện bên tình say đắm bên nhau, bông trên bông dưới thắm nồng, bông chàng bông thước bắc cầu yêu thương. Đẹp cảnh trúc, đẹp cảnh mai, đẹp anh đẹp chị, đẹp hai vợ chồng, chúc mai tô thắm duyên nàng. Bên nhau dánh trăng vàng sớm khuya, bởi đầu hò hẹn say mê mà cùng chung hẹn ước lời thề trăm năm. Đứng bên giếng nước long lanh, thấy mai thấy trúc xanh xanh một màu, tiện anh hỏi nàng câu, anh đi chưa vợ, e thời vẫn chưa. Trông lên thấy bóng đôi mình mà duyên xuân phúc cho tình đôi ta. Tiếp theo chương trình là một bài ca chúc hai bạn trẻ một nhà thủy chung. Và trước đây hôm nay xin đón nghe những tâm sự, những tình cảm của giọng ca truyền cảm của tác giả Thanh Tùng sẽ chúc phúc tua dâu và chúc giải cho đất cưới buổi trưa nay. Chúng ta hãy đồng cảm khen ngợi của đồng nghiệp nhất để cổ vũ giọng ca trẻ Thanh Tùng. Và lần đầu tiên xin phép Thanh Tùng sẽ thực hiện đến toàn thể vị và các bác lấy cái sức khỏe lời chào đồng nhật thứ nhất. Và trở về với chúng tôi chuyển cưới sẽ được trai chúng ta trong trình vương nghệ buổi trưa hôm nay. Thì ngay sau đây cho phép Thanh Tùng sẽ cái chuyển đến tôi thể vị và các bạn một sáng tác của nhạc sĩ nằm trong MV của Vũ Duy Khánh và các anh. Và đầu tiên, Vợ Yêu sẽ cùng lắng nghe. Này người anh yêu hỡi, lại gần đây với anh. Anh sẽ nói ra từng từ từ bao lâu trong sâu. Em có biết rằng từ khi ta thuộc về nhau với anh thì một ngày buồn thật khó khăn. Để ngồi anh như hơi kể sẵn ngồi em lại đây, anh sẽ treo lên đôi môi kia bao yêu thương nhé. Để yên nhé và vòng tay sau lưng anh ôm chặt đi,
biết không còn tim anh nói rất cần em. Cứ mãi như vậy thì tình ta sẽ trong tay nhà, và một thời gian sau em sẽ là cô dâu. Dù anh luôn biết sẽ thật khó đến ngày mà anh luôn mệt thở, nhưng mong lắm ngày gọi em là vợ yêu ơi. Mỗi đêm anh nhìn lên trời cao luôn nguyện cầu, mong rằng tình đôi ta sẽ mãi chẳng hề phai. Tương lai xa lắm nhưng anh hạnh phúc vì hiện tại đang có em. Những tràng pháo tay vị đôi ạ. Vâng, xin rất nhiều. Này người anh yêu ơi, ghé sát môi em lại đây, anh sẽ cho lên đôi bên kia bao. Vòng tay xa lưng anh ôm chặt đi, biết không còn tin dù anh luôn biết. Trời cao đất nguyện cầu, mong rằng tình mới chẳng biến. Ta yêu nhiều hơn biết xa vời, nhưng anh hay không vì hiện tại đang có em. Như vậy thì tình ta sẽ chẳng phải nhà, và một thời gian sau sẽ là cô dâu. Dù anh luôn biết sẽ thật khó đến ngày mà anh luôn mơ cầu, nhưng mong lắm ngày gọi em là vợ yêu ơi. Mỗi đêm anh nhìn lên trời cao luôn biết đâu, mong rằng tình đôi ta sẽ mãi trong mây phai. Tương lai xa lắm cũng chẳng biết ta đang có. Các bạn có nghe thấy chúng em biết không ạ? Vâng, và một câu khúc cuối cùng chưa chưa MC. Và chắc rằng hẳn rằng các bạn cũng đã biết bài hát này qua một sáng tác của nhạc sĩ Ngọc Sơn. Đầu tiên, đợi em trong mơ, xin mời cùng lắng nghe. Những giấc mơ ngủ dài, sợ anh lẻ loi trong căn phòng hoang vắng. Nguyện cầu em yêu em. Sao em lặng lẽ xa đi, đôi nhìn nhối ba năm hạnh phúc bên nhau, bây giờ tạm theo khói sương này người từng hỡi. Nhưng lúc anh về lặng lẽ âm thầm nhìn căn phòng vắng, lòng bao xót xa trong giấc mơ em đây. Ba năm hạnh phúc bên nhau, bây giờ tan theo khói sương ngày người tình hỡi. Nhưng lúc anh về lặng lẽ ân thầm nhìn căn phòng vắng, lòng bao xót xa. Đêm nay em có vui không? Mãi đã đuối nhưng giấc mơ từ dài, giờ anh lẻ loi trong căn phòng hoang vắng. Nguyện cầu em yêu mến trong giấc mơ em đêm. Anh sắp về, nhưng anh còn mãi đời, còn mãi đắm đuối những giấc mơ cờ dại. Sợ anh lên. Xin rất là sự rất nhiều. Khắp lần xa bướm rừng mùa hoa, và đang cách chiến bên lật dập tình ta, tình như trẻ chan hòa trong nắng sớm. Trai cô ta, hăng say trong cuộc sống, gái Quỳnh Hồi chăm chỉ ngày ngày, để rồi gửi gắm tình thương, em như cánh bướm trắng ngần muôn nơi. Tình yêu như mặt thêm say, đôi ta chung sức dựng xây ta hồng. Hôm nay hai mặt trẻ nên dân vợ chồng bạn trai Hà Anh Tuấn cũng hát chút vui. Thưa thầm ngày hôm nay ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu là giọng ca đến hồn bạn gái bạn trai Hà Anh Tuấn. Tới sự thế ta thấy bọn con chỉ bài hát mà tên 125 bài. Bài hát Cầu Bùng Quyết. Xin mời em ơi, em đợi cùng nhé. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
yêu một lần, mình sẽ qua cái nắp của tình yêu. Mày phục tôi cũng yêu người, cũng yêu đẹp xinh như hoa như đôi thiên thần. Giờ đây tôi là thêm nhìn em xa rời thôi, chia đôi cầu mong ngày xưa đã khuya rồi vẫn ngồi đó. Tôi lấy cho trọng vào cái mến tình hạnh phúc do đôi lứa nghĩa cả đập bền từ đôi bên. Phải chăng tình nghĩa là quy luật tạo hóa của con người, đố ai thoát khỏi cuộc tình trăm năm? Khi viết về tình yêu, rất nhiều nhà văn, nhà thơ họ đã viết và đề cập tới vấn đề này, song vẫn không bút pháp nào miêu tả hết sức mạnh của tình yêu. Riêng nhà thơ Xuân Diệu, người chỉ viết có mấy câu: yêu nhau không kể giàu nghèo, yêu nhau nắng sớm mưa chiều có nhau, yêu nhau xin hẹn mùa sau, ấm hạnh phúc đủ đầy tương lai. Ban tổ chức trân trọng kính mời vị đại biểu đại diện cho nhà trai Bắc Nam Bắc Bộ cùng hai gia đình xin được trân trọng kính mời. Đại diện cho Đảng và chính quyền của Vũ Thư và Quỳnh Phụ. Kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng thân nhân cậu, cô, dì, chú, bác, nội ngoại, ngày hôm nay là một ngày rất đẹp. Qua sự tìm hiểu của Hải Đăng Nữ, toàn thể bạn bè gia đình của bốn họ hai gia đình, rất cảm ơn sự hiện diện có mặt của tất cả các vị đại biểu cùng toàn thể cậu cô dì chú bác của nội ngoại bốn họ hai gia đình và bạn bè xa gần của các cháu. Một lời chào chúc sức khỏe qua đây cơ sở chật chội, có điều gì xin xót xin được hội nghị thông cảm. Thì cuối cùng không biết nói gì hơn hết, chúc hồi hôn mạnh khỏe, chú các cháu hạnh phúc. Xin cảm ơn. Cảm ơn bác hỏi nhà trai. Bác phát biểu tình dài hết sâu, đúng là chim trời ai dễ đến lông. Thương con ai chớ kẻ công tháng ngày, năm môn đa hỷ khánh, nước kết tận thờ long. Đẹp sinh con cha mẹ mừng lòng, mừng bốn chữ nghi kỳ gia thất. Ngày hôm nay thanh thiên bạch nhật, gia đình cho con về hợp cẩn thành hôn. Đôi lời nhắn nhủ các con, ăn lại cả cuộc đời mai sau. Bác còn các dặn hai cháu rằng, đầu lòng sinh một cháu trai, năm sau cháu gái ai ai cũng mừng. Thế rồi kế hoạch phải dừng, hai con đã đủ chứ đừng đẻ thêm. Muốn cho nước mạnh dân giàu, xin đẻ thật là câu ghi lòng. Thôi đây cho tổng và kính mến, cũng vì điều kiện thời gian làm cho cô hát giờ làm bán theo, cho mây thất thần nhớ đèo, cho cô đẹp phần phải chiều dở sang. Gió ơi chỉ giúp lòng anh, về nơi xứ ấy xa xăm muôn trùng, nhắn dùm em dài mây hồng, đầy ngày cả gió ta hong tơ vàng. Cuộc vui tràn còn dài, nhưng vì công việc bên ngoài chờ ta, kính mong hai họ hết lòng, xin cho mừng nghề tạm dừng tại đây. Thuốc trà đã ngấm đã say, say tỉnh say cả ngày này năm sau. Từ nay mãi về sau em là Diêu Thảo nặng sâu nghĩa tình, giải hiện cho các công trình đền ơn cha mẹ thắm tình nước non. Chúc cho hai họ thông dong, Diêu Hiền Diệu Thảo.
anh sẽ vì em làm thơ tình ai. Anh sẽ gươm mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi tình tú trời cao thành vương miền xa. Khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vui, và lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta. Lâu đài mang tên